name is Aya. I will be your guide. This is Yoram, our driver, and he will drive us around the park. And before we go, I have a few important things to say. We're going into very sensitive areas in the park. We want to see cranes. It's a big and beautiful bird. And if we want to get close to the birds, you will have to do a few things. I will ask you to stay seated the whole tour, okay? Don't stand up because then the birds will fly away. I will ask you to keep your hands inside the wagon, okay? Don't take your hands, don't take your cans. And I would be glad if you will put them on silence or turn them off to enjoy the nature, okay? Mọi người lưu ý một chút nhá. Hôm nay mình sẽ được đi thăm rất là nhiều loài chim động vật. Mình làm về động vật bảo tồn động vật hoang dã nên là mình có một cái đề nghị như thế này là khi các bạn ngắm hoặc là có nhìn thấy chim thì mọi người giữ trật tự, bởi vì là mình sẽ đi vào cái khu vực rất là nhạy cảm đây là vì là nó là động vật hoang dã, chim và động vật hoang dã, thế nên là nó sẽ rất nhạy cảm với lại cái bất kỳ một hành động nhỏ nào của con người, được chưa? Thế nên là các bạn có thể ngắm động vật hoang dã như thế này là rất tốt rồi, thế nên là cố gắng ghi nhớ trong đầu thôi, điện thoại các thứ để chế nội dung nhá. Really beautiful day. There's snow on the Kharman mountain, and it's a perfect winter day. And you can see already in the fields a few cranes. Do you have cranes? Yes. Hello, how are you? And you know how to say? You have to get something? Okay, we will check how to say a crane. Ở phía nam của đúng là có sếu, thì mọi người có thể thấy là cái khu vực mà chị đang bay kia chính là sếu nhá. And this is very special because in the winter time, we actually in this tour we're about to see birds that are wintering here in the Hula Valley. There are birds that migrating through the Hula Valley. There are birds that staying here during the whole year. But most of the birds that we'll see today, it's birds that spend the winter here. And cranes, in the last few years, it's actually a very interesting thing. About 30 to 40,000 cranes stay here during the winter, and it's very new. It's a very interesting. So let's look in front of us, and we're in the middle of the valley. We're in the lowest part of the valley. We're surrounded by mountains. It looks like we're in a bath or something. And if we would go 70 years ago back in time, these agricultural fields in front of us were not here, and actually it was a really big swamp and a really big lake. All this area around us. Thì mình đang đứng ở cái khu vực là thấp nhất của cái thung lũng này, và nếu mà các bạn cách đến đây cách đây khoảng 70 năm thì cái khu vực này là như là một cái cái hồ bơi rất là lớn. And in the các bạn lưu ý là những năm 1915 thì là cái người nông dân khi mà người ta di cư sang khu vực sinh sống ở đây thì là người ta đã quyết định là gọi là tát mốc ở cái hồ này ra để có đất để canh tác công nghiệp để cung cấp được thức ăn. Tuy nhiên là cái thời điểm đấy thì lúc mà người ta có rút hết nước đi rồi thì nước đất ở đây thì không được tốt cho lắm, nhưng mà khoảng 8 năm về sau, cách 8 năm thì thời điểm này trở về trước thì là bắt đầu thì bạn thấy là nhiều bạn nhìn thấy cái khu vực bên trái của mình thì là cái vùng đất nông nghiệp rất là trù phú. Mình nghĩ là sau này khi có những cái sự tác động thay đổi của khí hậu môi trường thì lúc này thì cái địa chất của khu vực này nó cũng có thay đổi. Okay, so to make a long story short, I will talk about it later. We always see cranes in groups of 4.
So this is not a crane. This is a heron. Gray heron. איזה יופי, ענפה אפורה. Các bạn có thể nhìn thấy cái một con sếu vừa chạy ở đây thì nó gọi là sếu xám, tên là heron. Mình không rõ trong tiếng Việt là gì nhưng mà chỉ nghe được là sếu xám. See this rodent? Con bé chuối à? So this rodent in front of us called nutria. Nutria or a koipu. Biết tới đây mùi vào thì ta biết con này con gì. It's a rodent. And there's even places in the it's not native to Israel. It's not from here. It's not Israeli. The nutria people brought it. Người ta gọi là chuột sông. Đây là không phải là loài bản địa của Israel nhé, và nó là có nguồn gốc từ Argentina. Và cái việc mà người ta nhập cư con này về Israel để người ta lấy cái bộ lông của nó làm áo lông. Đây là rất động vật. And we see all around us cranes flying, but I promise you that that in a few more minutes we're gonna meet them from close. אני רואה שגם. Okay. And I don't know if you saw, but the feeding tractor, and he's just driving here and actually bring dry corn to the cranes, and I will talk about it later, why we are doing it and why we are feeding the cranes. Ba cái đồng chí xếu ở trước mặt chúng ta thì đây là một gia đình nhá. Thế thì có một bên tay phải mình là các bạn có thể thấy nhìn là màu nâu xám, được chưa? Thì đấy là con. Còn hai đồng chí bố với mẹ kia là một bạn làm đầu màu trắng và một bạn đầu màu đen, được chưa? Thì hai bố mẹ đang đứng để canh cho con ăn. Okay, let's just look a little bit and then I will talk. Cái này chắc cũng chưa phải mùa động dục đúng không? Các bạn lưu ý là cái con chim màu đen ở phía trước mình là tên là công an. Thì đây cũng một loài chim di cư từ biển đen đến khu vực này. Thế đây là một loài chim rất là thông minh và nó có thể lặn xuống dưới để bắt cá. Và những cái con mà có đầu màu trắng ấy là con cái. In front of us now, standing on the branch, a wagtail, nachniali. Mình, được chưa? Thế nên là khi mà các bạn vào trường các bạn sẽ thấy hình ảnh cái con chim chìa vôi họ vẽ ngay trên cái biển báo ngay đầu cổng vào á. Con chim chìa vôi này thì cũng là cái loài di cư nhá. And a last thing before we go, you can see on the bush there, inside the water, there is a black bird standing, a dark, and this is a bird of prey. I tried to look and to say to look which one. I think it's a harrier, zeron, and it's a bird of prey. He eats other birds. Các bạn chim màu đen đang đậu lên trên, các bạn nhìn thấy không? Thì con chim này thì nó lại ăn con chim khác, tức là nó không bắt cá mà lại bắt ăn chính loài của nó. Here's another family, by the way. 2 adults and 2 young cranes.
xíu xám này. Okay, now I will remind you to stay seated and to keep your hands inside the wagon, okay? Because we're getting close to the cranes. Mọi người lưu ý mình đến chỗ này rất nhiều chim, mọi người lưu ý là cái tay máy ảnh bỏ xuống hết đi nhá, là vì không tất cả nó sẽ bay đi, được chưa? Bỏ hết máy ảnh xuống. Ta đừng làm cái động tác nào mà ảnh hưởng đến chim, nó sẽ giật mình ở trong bay đi. Nói bé thôi, nói ít thôi, thôi. Aula y la venga la puesto, después se la ceja. Vale. Okay. Okay. So cranes coming here to the Hula Valley from very, very northern countries in Europe. They come from Russia, from Estonia, from Scandinavia, Finland, and they come in big flocks in the fall around November, in numbers of 100,000 cranes that migrate through Israel to Africa. So most of the cranes pass through Israel and continue to Africa, but the cranes that you see now, these are the cranes that I told you earlier. These are the cranes that actually shorten their migration, and they stay here in the Hula Valley for the whole winter. And like I said, it's a pretty new thing, and there's about 40,000 cranes that now that are doing that. And it's a very interesting thing, and I will talk about it later, but now you can see that you really can see the different. There is in the water, there is a black. Okay, there was a wild boar walking there next to the in the water, but now he got into the reed. So now you can really see the difference between adults with a black and white head and the young cranes with a brown head. Xéo này thì là nó khoảng tầm tháng 11, tháng 5 là nó sẽ di cư từ châu Âu để qua đến châu Phi, và một số cái loại xéo này thì nó sẽ lưu lại ở Israel khoảng tầm qua hết mùa đông, và đến tầm tháng 3 thì nó lại quay trở về châu Âu. Mỗi bay xa đấy cả. Ban con chim.